Kính chào đại chúng. Kính chúc đại chúng luôn thật nhiều năng lượng bình an và trái tim luôn tràn đầy tình yêu thương. Ai cũng có những cái đặc biệt riêng của mình. Nhưng mà nếu chúng ta chỉ sử dụng cái trời cho cái di truyền thôi đó thì nó không có đủ. Những cái yếu tố từ di truyền á, nó không đủ để giúp bạn trở thành một người tài giỏi lãnh đạo hay là làm được một cái chuyện gì đó đặc biệt cho đời. Là tôi nghĩ cái quan trọng nhất là cái sự đào luyện. Dù bạn ít tố chất đó, hoặc là thậm chí là bạn không có những cái tố chất đó, nhưng mà bạn đào luyện mãi thì nó cũng ra. Và ngược lại là những người có những cái tố chất đặc biệt ngay từ nhỏ, nhưng mà tại vì họ chỉ thường khi mà bạn có tố chất đặc biệt từ hồi nhỏ mà được mọi người chăm bẩm vào, chú ý vào, khen ngợi, ca tụng, đề cao đó, thì bạn tưởng bạn chỉ có nhiêu đó thôi, nhiêu đó đủ sống rồi. Tại vì khi bạn là một thiếu nữ xinh đẹp, rồi bạn có một cái vóc dáng đẹp là đủ ăn các chàng rồi, cho nên là bạn đâu có cần phải phấn đấu gì nữa, phải không? Tại vì khi mà mình còn trẻ, mình thấy mình không có gì để người khác chú ý hết. Mình không có giọng ca hay, mình không có talent gì từ hồi còn nhỏ hết, thì mình phải cố gắng để mình có vị trí, để mình có thế đứng, để mình được mọi người công nhận. Thì từ hồi nhỏ đó mình có được cái đà nỗ lực phấn đấu, nỗ lực phấn đấu, nỗ lực phấn đấu. Và mình không dễ dàng chấp nhận cái con người mình chỉ có bấy nhiêu đó giá trị. Tức là chúng ta dễ dàng nỗ lực cố gắng để tiến hơn nữa chỉ khi chúng ta thấy rằng những cái điều mình đang có còn quá ít ỏi. Quý vị biết là Singapore, từ một đất nước không có gì mà sau 50 năm cái gì cũng có ở Singapore. 9 năm Singapore được World Bank là ngân hàng thế giới đề cử là một quốc gia hàng đầu có sự đầu tư dễ dàng, nhanh nhẹn và thành công nhất trên thế giới. Và quý vị biết là hàng hóa thế giới cứ đổ về Singapore, rồi đưa ra các nước khu vực 133% tỷ lệ chiếm trong khu vực, trong khi khu vực châu Á thì chỉ có 20% giá trị GDP thôi quý vị, năm 2014. Và Singapore được mệnh danh là châu Âu giữa lòng châu Á, là tại vì người Singapore đó, dân tộc Singapore rất là kinh khủng, được xem là một giống dân làm việc có hiệu quả nhất thế giới. Quý vị biết là mỗi bước đi của họ đó 10 phút 55 giây bước được 18 mét. Có nghĩa là trong 1 tiếng đồng hồ họ có thể đi hơn 6 cây số. Họ không có phải là người thông minh cực kỳ, họ không có những tài nguyên, họ không có nhiều điều kiện thuận lợi, nhưng mà họ có tinh thần làm việc cần cù và perfect, gọi là cầu toàn. Khi mà quý vị làm việc với người Singapore là quý vị chịu chết luôn, là tại vì lúc nào cũng bị họ càm ràm than phiền vì cái sự sơ suất, vì cái sự thiếu chín chắn, vì cái sự thiếu toàn hảo của mình. Và lúc nào họ cũng đặt những kỹ năng như là cái kỹ năng phân tích, nghiên cứu một vấn đề, kỹ năng nhận diện và giải quyết vấn đề, kỹ năng quản lý thời gian, kỹ năng làm việc đội nhóm. Tất cả những cái đó người Singapore có đủ hết. Cho nên khi bạn đến đất nước Singapore, bạn thấy một đất nước hừng hực của lao động. Singapore có được ngày hôm nay là do sự nỗ lực kiên trì của họ. Hoặc là UAE, các bạn biết UAE không? Tức là các tiểu vương quốc Ả Rập. Năm 1990 chỉ là sa mạc thôi. Vậy mà bây giờ Dubai là một nơi mua sắm trung tâm sầm uất nhất của thế giới. Ở đó có nhiều cái nhất lắm quý vị, tòa nhà cao nhất thế giới, khu mua sắm sầm uất nhất của thế giới, khách sạn có tòa nhà cao nhất thế giới, và đầu tiên trên thế giới có một cái resort, khu nghỉ dưỡng nằm ở dưới nước. Là tại vì sao? Tại vì Dubai có tầm nhìn, tiểu vương quốc Ả Rập có tầm nhìn sa mạc mà trở thành một cái trung tâm sầm uất nhất thế giới. Cái đó đó, cái vị biết nó hội tụ ở những yếu tố nào không? Không phải di truyền, không phải từ trên trời cho, mà đều từ khổ luyện cả các bạn. Từ khổ luyện mà ra. Cho nên nói không phải là để an ủi. Các bạn hiện giờ thấy là mình không có cái gì trời cho. Nếu như có một cái để các bạn may mắn và hãnh diện đó, thì tôi nghĩ đó là các bạn được lớn lên trong một gia đình nghèo khó, ít hưởng thụ,
ít được nuông chiều. Ở đó các bạn lúc nào cũng phải nỗ lực và cố gắng mới có thể tồn tại và mới có thể đi được những bước đi như ngày hôm nay. Tôi nghĩ đó là một trong những hành trang quý giá nhất để các bạn đi tới sự thành công. Chào mừng bạn đến với kênh YouTube Hành trình sống tỉnh thức. Trên kênh của chúng tôi, quý vị và các bạn sẽ khám phá những bài giảng sâu sắc về thiền định, Phật giáo và các phương pháp sống tốt cho sức khỏe tâm trí. Hãy cùng tìm hiểu cách giảm stress, tăng cường sự bình an nội tâm và cải thiện chất lượng cuộc sống hàng ngày. Sau đây mời quý vị và các bạn nghe các câu chuyện về bài giảng sâu sắc về thiền định, Phật giáo và các phương pháp sống tốt cho sức khỏe tâm trí. Trong podcast hôm nay, tôi sẽ cùng các bạn điểm qua những chia sẻ chính của thầy Minh Niệm. Vừa rồi chúng ta vừa nghe chia sẻ khổ luyện để đi đến thành công của thầy Minh Niệm, tập trung vào khái niệm khổ luyện, nhưng không theo một cách nhìn tiêu cực. Đây là một cơ hội để chúng ta cùng suy ngẫm, tìm kiếm nguồn động lực và cảm hứng cho hành trình phát triển bản thân. Thầy giải thích rằng, khổ luyện ở đây không phải là sự chịu đựng đau khổ vô nghĩa mà là sự kiên nhẫn, cố gắng và học hỏi không ngừng nghỉ trong mỗi công việc, hành động và quyết định trong cuộc sống. Mỗi thử thách, mỗi gian khó mà chúng ta đối diện, nếu biết cách đối mặt và vượt qua, đều sẽ trở thành một phần quan trọng dẫn tới thành công. Thầy Minh Niệm nhấn mạnh rằng sự kiên nhẫn, tinh thần không bỏ cuộc và khả năng học hỏi từ những thất bại chính là chìa khóa dẫn đến thành công bền vững. Điều quan trọng là phải có một cái nhìn đúng đắn về khó khăn, thử thách trong cuộc sống và học cách chuyển hóa chúng thành cơ hội để phát triển. Khổ luyện trong các khía cạnh cuộc sống. Thầy còn chia sẻ những câu chuyện về khổ luyện trong những khía cạnh như học tập, công việc và trong các mối quan hệ. Theo thầy, không có sự thành công nào đến dễ dàng nếu chúng ta không sẵn sàng khổ luyện. Chính nhờ quá trình này, chúng ta trưởng thành, học hỏi được nhiều bài học quý giá và ngày càng mạnh mẽ hơn. Ví dụ như quốc gia Singapore và Dubai, để trở thành quốc gia hùng mạnh về kinh tế, họ đã phải khổ luyện phát triển đất nước, chứ không phải trời cho hay tự nhiên mà có. Để minh họa thêm, xin kể các câu chuyện Phật giáo minh họa. Câu chuyện Ngài Xá Lợi Phất. Ngài Xá Lợi Phất, một trong những đệ tử ưu tú của Phật Thích Ca, đã trải qua một quá trình khổ luyện dài để đạt được trí tuệ sâu sắc. Trước khi trở thành một người giác ngộ, Ngài đã phải trải qua vô vàn thử thách và gian khổ. Tuy nhiên, nhờ vào sự kiên trì, kiên nhẫn và tinh thần vượt qua thử thách, Ngài đã đạt được sự giác ngộ. Đây là một minh chứng rõ ràng rằng khổ luyện, dù có khó khăn đến đâu, đều mang lại thành quả xứng đáng. Câu chuyện Sự kiên nhẫn của Thái tử Siddhartha. Thái tử Siddhartha, sau này là Đức Phật, trong thời gian tu hành đã phải trải qua nhiều năm tháng khổ hạnh và khổ luyện, từ những thử thách khắc nghiệt như nhịn ăn cho đến những thời khắc gian khó khi phải đương đầu với những cám dỗ của thế gian. Tuy nhiên, chính nhờ vào sự kiên trì và nỗ lực không ngừng nghỉ mà Ngài đã đạt được giác ngộ, trở thành một người có trí tuệ và lòng từ bi vô hạn. Câu chuyện này nhắc nhở chúng ta rằng, để đạt được những mục tiêu lớn, đôi khi chúng ta phải đối mặt với sự khổ luyện nghiêm khắc. Câu chuyện Bồ Tát Quán Thế Âm. Quán Thế Âm, một biểu tượng của lòng từ bi trong Phật giáo. Trên con đường trở thành Bồ Tát, Ngài đã phải trải qua những thử thách lớn lao và khó khăn, thể hiện sự kiên nhẫn, sự cảm thông và lòng từ bi vô bờ. Chính những trải nghiệm này đã giúp Ngài trưởng thành, phát triển khả năng giúp đỡ chúng sinh và trở thành một vị Bồ Tát được mọi người tôn kính. Thông điệp của podcast hôm nay là sự cần thiết của khổ luyện trong cuộc sống để đạt được thành công bền vững. Chúng ta không thể nào có thành công lớn mà không chịu khó vươn lên trong những thử thách. Tuy nhiên, sự khổ luyện này không phải là sự chịu đựng tầm thường mà là quá trình học hỏi, vượt qua bản thân và thử thách để tìm thấy sức mạnh nội tại. Áp dụng vào thực tế.
Trong cuộc sống hiện đại, chúng ta thường gặp phải những lúc chán nản và mệt mỏi vì những khó khăn trước mắt. Tuy nhiên, nếu nhìn nhận khó khăn như một phần không thể thiếu của quá trình trưởng thành, chúng ta sẽ thấy rằng mỗi thử thách đều là một bài học quý giá. Thầy Minh Niệm dạy rằng, để có được thành công, chúng ta phải dám đối diện với gian khó, chấp nhận sự khổ luyện như một phần của hành trình. Khổ luyện không phải là điều dễ dàng, nhưng nếu ta hiểu và áp dụng đúng cách, nó sẽ giúp chúng ta phát triển bản thân một cách toàn diện. Hãy nhớ rằng, mỗi bước tiến trên con đường đời đều cần có sự kiên nhẫn, sự chịu đựng và không ngừng học hỏi. Thành công không phải là đích đến mà là hành trình, và khổ luyện chính là một phần không thể thiếu của hành trình đó. Các bạn hãy luôn nhớ rằng mỗi khó khăn, thử thách đều là cơ hội để chúng ta trưởng thành. Không có con đường nào trải đầy hoa hồng, nhưng chỉ khi vượt qua những gian nan, chúng ta mới có thể đón nhận được thành quả xứng đáng. Hãy kiên trì, học hỏi không ngừng và luôn tin vào khả năng của bản thân. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe podcast hôm nay. Hy vọng rằng sau khi nghe xong, các bạn sẽ cảm thấy thêm động lực và niềm tin vào khả năng vượt qua thử thách để đạt được thành công. Hẹn gặp lại các bạn trong những podcast tiếp theo. Chúc các bạn luôn an lạc và thành công trên con đường mình chọn.